Fed issues biggest rate hike in 22 years. The Federal Reserve said Wednesday it is raising interest rates by a half percentage point to get a handle on the worst inflation America has seen in 40 years. It's the first time in 22 years that the central bank has hiked rates this much. The decision was unanimous, with all 12 members of the policy-setting Federal Open Market Committee agreeing on it. In March, the Fed ramped up its benchmark borrowing rate for the first time since late 2018, increasing it by a quarter percentage point. In his post-meeting press conference on Wednesday, Fed Chairman Jerome Powell said that additional half percentage point rate hikes will be on the table for the next few meetings. But the bank isn't looking to go bigger. A 75 basis point increase is not something the committee is actively considering, Powell told reporters. If inflation comes down, we're not going to stop, we're just going to go down to 25 basis point increases, he added. Americans are struggling with rising costs everywhere from the grocery store to the gas pump. Keeping prices stable is part of the Fed's mandate, but so far inflation has kept creeping higher, leading some to wonder if the central bank is behind the curve with its policy. But Powell fought back against that point Wednesday. He also started Wednesday's press conference by addressing the American people, saying inflation is much too high, and we understand the hardship it is causing. We are moving expeditiously to bring it back down. But with the Russia-Ukraine conflict still raging, price pressures on food and energy are unlikely to abate anytime soon. The implications for the U.S. economy are highly uncertain, the Fed statement said. The invasion and related events are creating additional upward pressure on inflation, and are likely to weigh on economic activity. The bank also warned that the pandemic-related lockdowns in China will likely weigh on already battered supply chains. Together, these issues could put further pressure on consumer prices in the coming months. But monetary policy tools are no quick fix. The Fed's actions need time to take effect. To tighten monetary conditions further, the central bank will also start rolling off its massive balance sheet, which got bloated during the pandemic. As of June, it will let $30 billion worth of Treasury securities and $17.5 billion worth of mortgage-backed securities run off every month between June and August, before upping these amounts to $60 billion and $35 billion, respectively, in September. Fed phát hành tăng lãi suất lớn nhất trong 22 năm. Cục Dự trữ Liên bang cho biết hôm thứ Tư đang tăng lãi suất 0,1% để có được một xử lý lạm phát tồi tệ nhất của Mỹ đã chứng kiến trong 40 năm qua. Đây là lần đầu tiên trong 22 năm mà Ngân hàng Trung ương đã tăng lãi suất nhiều như vậy. Quyết định này đã được nhất trí, với tất cả 12 thành viên của Ủy ban Thị trường mở Liên bang lập chính sách đồng ý về nó. Vào tháng 3, Fed tăng lãi suất vay chuẩn lần đầu tiên kể từ cuối năm 2018, tăng tỷ lệ này lên 0,4%. Trong cuộc họp báo sau cuộc họp hôm thứ Tư, Chủ tịch Fed Jerome Powell nói rằng việc tăng lãi suất 0,5% sẽ được đưa ra trong vài cuộc họp tiếp theo. Nhưng ngân hàng không muốn phát triển lớn hơn, việc tăng điểm cơ bản 75 không phải là điều mà Ủy ban đang tích cực xem xét, Powell nói với các phóng viên. Ông nói thêm, nếu lạm phát giảm, chúng tôi sẽ không dừng lại, chúng tôi sẽ chỉ giảm xuống 25 điểm cơ bản tăng. Người Mỹ đang phải vật lộn với chi phí tăng lên ở khắp mọi nơi từ cửa hàng tạp hóa đến máy bơm khí. Giữ giá ổn định là một phần của nhiệm vụ của Fed, nhưng cho đến nay lạm phát đã giữ leo lên cao hơn, dẫn đến một số người tự hỏi nếu các ngân hàng trung ương đứng sau đường cong với chính sách của mình. Nhưng Powell đã chống lại điểm đó vào thứ Tư. Ông cũng bắt đầu cuộc họp báo hôm thứ Tư bằng cách phát biểu với người dân Mỹ, nói, lạm phát quá cao, và chúng tôi hiểu những khó khăn mà nó đang gây ra. Chúng tôi đang tiến hành nhanh chóng để đưa nó trở lại. Nhưng với cuộc xung đột Nga-Ukraine vẫn đang hoành hành, áp lực giá cả đối với thực phẩm và năng lượng không có khả năng giảm bất cứ lúc nào sớm. Những tác động đối với nền kinh tế Mỹ là rất không chắc chắn, tuyên bố của Fed cho biết. Cuộc xâm lược và các sự kiện liên quan đang tạo thêm áp lực lên lạm phát và có khả năng sẽ đè nặng lên hoạt động kinh tế. Ngân hàng cũng cảnh báo rằng việc khóa chặt liên quan đến đại dịch ở Trung Quốc có thể sẽ gây ảnh hưởng đến các chuỗi cung ứng đã bị đập. Cùng với nhau, những vấn đề này có thể gây áp lực thêm lên giá tiêu dùng trong những tháng tới. Nhưng các công cụ chính sách tiền tệ không phải là sửa chữa nhanh chóng. Các hành động của Fed cần thời gian để có hiệu lực. Để thắt chặt điều kiện tiền tệ hơn nữa, Ngân hàng Trung ương cũng sẽ bắt đầu tung ra bảng cân đối kế toán khổng lồ của nó, vốn đã cồng kềnh trong đại dịch.
Tính đến tháng 6, nó sẽ cho phép trị giá 30 tỷ đô la Mỹ của chứng khoán kho bạc và trị giá 17,5 tỷ đô la Mỹ của chứng khoán được hỗ trợ thế chấp chạy ra hàng tháng giữa tháng 6 và tháng 8, trước khi tăng số tiền này lên 60 tỷ đô la Mỹ và 35 tỷ đô la Mỹ tương ứng vào